Yêu Vũ xin kính chào tất cả các cô chú anh chị em. Là các khúc thứ hai Yêu Vũ quay trở lại sân khấu và mời tất cả cùng thưởng thức anh. Cảm ơn ca khúc của anh Uy Vũ rất nhiều. Và tiếp nối chương trình, em xin mời chú Năm với một sáng tác của...